lỡ yêu người. Nhạc hả? Tân cổ. Lỡ yêu người nghe này đây. Thầy mới nha, đi chắc ăn nha. Em đã yêu anh thật đậm sâu khi biết tin anh đã có gia đình, thì lòng em tan nát gieo tình nhân trai, gieo xiêu hai đứa không chung lối về. Em biết không anh chẳng được mối yêu, trong nhau mơ em là mối anh, dù chim bao vui nhạc xuôi anh càng tìm nhớ. Đừng nói tiếng yêu em bằng lầu môi chót lưỡi, đừng giả dối đau thương khi tình đã vỡ tan. Rồi lưu luyến mà chi chỉ tim khổ ai ngờ. Bằng lóc lửa gian dối tình yêu chân thành em trao chọn cho anh, sao anh nỡ đành làm khổ đời con gái. Nhưng khi ta ngồi gần bên nhau rồi nhìn nhau lòng mỗi đứa một đời, anh u sầu em đôi hững hờ càng thêm khổ nhau. Em ơi cho đến bao giờ anh sẽ không còn được yêu em nữa đây, dù cho mình không xa rời nhưng cuối con đường tình mình đi tới đâu. Anh biết anh đã buồn thương cho số phận khi biết rằng anh đã có gia đình. Trời đổ mưa ngâu cho ướt đẫm chữ chân tình, anh đã làm cho em trái tim rung động bằng những lời mất ngọt ở đầu môi. Anh muốn ngàn lần xin lỗi em ơi, anh cũng khổ đau vì cảnh đời ngang trái. Anh quá yêu em nên đành cam gian dối để em đau lòng, xin em thứ lỗi.
dẫn con dân dậy sớm vậy. Còn có gia đình, còn hạnh phúc tương lai, chưa sốt đắng cay một mình em cam chịu. Anh chỉ muốn nói với em một lời sao thôi, gần không bao giờ anh và tôi cùng em. Còn gì đâu nữa người ơi, tình xưa mình có là bèo giảm quá trôi. Hay quá tuyệt vời, xin chân thành cảm ơn tiếng hát ca sĩ xinh đẹp nha. Hay quá, cảm ơn Hữu Phước nha. Giới thiệu lại chị nha. Cảm ơn cái nhà cô Vũ cho Hữu Phước và em nha. Bài lạ quá, hát không có
không có thuộc dân. Cái lần sau phá chọn nha. Nghe được rồi.